hỡi những cánh rừng mênh mông một đời không đi hết, như chẳng còn vạt cỏ xanh đủ để tôi nằm. Sao bè bạn ngã xuống nằm chật hết, có phải em vừa rằng tôi ra khỏi lưỡi lê đâm, giật lấy tôi từ con thác đầu nguồn Đồng Nai gào thét, kéo tôi ra khỏi bom đạn ổ hầm. Tôi gửi lại những năm dài trẻ nhất, những năm dài đói khát nhất rừng ơi. Khát vọng tình yêu chỉ sao trời chia sớt, đêm gọi em mà lá rụng trả lời. Ra khỏi đại ngàn kia lửa cháy, tôi đến với tình yêu em như một cánh rừng. Cánh rừng ấy hình như chưa ai tới, vầng trăng tròn chưa bị xẻ làm đôi. Vầng trăng là chàng tiểu phu kiếm củi, tôi lạc lối đào nguyên giữa suối giữa đồi. Em bí mật mở ra nghìn thế giới, tôi chết chìm trong cặp mắt bờ môi. Để sống dậy cuộc chiến tranh lửa khói, đồng đội ơi xin vuốt mắt từng người, xin nắm bàn tay chưa từng ôm bạn gái, để biết vì sao mình lại ra đời. Chưa có người yêu mà nhớ thương giận dỗi, mượn mối tình của bạn để buồn vui. Họ trao lại cho tôi trái tim con trai chưa lần từng ái, để tôi yêu em bằng tình yêu nghìn vạn con người. Cuộc chiến tranh khôn nguôi, nếu quay ngược được thời gian, những người ấy trước khi nhắm mắt nhìn thấy em một lần, thì cuộc chiến tranh xưa trong tôi đã tắt. Tôi chẳng còn mắc nợ những người thân, tôi lặng lẽ yêu em như tình yêu bình thường nhất. Không mưa xa, không gió táp, phong trần